Mạng y tế, vì sức khỏe cộng đồng. Chào bạn, bạn đang nghe audio chuyên mục Tử vi sức khỏe trên website mạng y tế.vn. Năm 2018 của Thiên Bình. Nín thở chờ bước tiến trong công việc, tình cảm. Tử vi cung Thiên Bình 2018 cho thấy vận trình lúc thăng lúc trầm trong giai đoạn nửa đầu tháng 4 đến tháng 8. Sao Thổ nằm ở khu vực công việc dẫn đến sự nhàm chán. Bạn trở nên bướng bỉnh, cứng đầu hơn, không thích nghe góp ý của bất cứ ai. Tháng 4 năm 2018 của Thiên Bình. Sao Kim rơi vào ngôi nhà thứ 7 của bạn, đây là khu vực tài chính mang lại may mắn cho Thiên Bình. 1. Tổng quan Tử vi cung Thiên Bình 2018. Tử vi cung Thiên Bình 2018 cho thấy vận trình lúc thăng lúc trầm. Trong giai đoạn nửa đầu tháng 4 đến tháng 8, sao Thổ nằm ở khu vực công việc dẫn đến sự nhàm chán. Bạn trở nên bướng bỉnh, cứng đầu hơn, không thích nghe góp ý của bất cứ ai. Dường như Thiên Bình đang cảm thấy thiếu tự tin. Nguyên nhân có thể là vì đối mặt với những khó khăn khi có quá nhiều điều mới lạ. Sau tháng 8, công việc dần có bước tiến triển khá hơn. Bạn làm việc độc lập, kỹ năng làm việc được cải thiện. Sự thiếu tự tin cũng dần được loại bỏ, nhờ đó bạn cũng chủ động hơn trong công việc. Hầu hết thời gian, Thiên Bình theo đuổi cảm giác cân bằng cảm xúc bên trong mình. Những tình cảm trước đây không còn được tốt đẹp như trước nữa, cảm giác tổn thương vẫn còn. Một năm trải qua rất nhiều cảm xúc, có cả những ngọt ngào lẫn những cay đắng. Năm 2018 của Thiên Bình. Cơ hội về tiền bạc đến với bạn nhiều hơn, ngoài việc có một số tai nạn nhỏ, còn lại khá thuận lợi. Về mặt tài chính, mặc dù công việc có lúc thăng lúc trầm, nhưng Thiên Bình từ trong bản năng đã có khả năng duy trì sự cân bằng thu và chi. Do đó, không có quá nhiều vấn đề về tiền bạc. Mặt khác, bạn không nên tham gia các hoạt động đầu tư. Nếu có chỉ là khoản nhỏ, không nên chi quá nhiều tiền vào hạng mục này. Sức khỏe tương đối ổn định. Bạn có thể duy trì một cơ thể tốt. Tuy nhiên đôi khi có va chạm nên bị thương. Nhưng nhờ có sao Kim mang lại may mắn cho bạn về sức khỏe, nên nhìn chung điều kiện thể chất vẫn khá tốt. So với năm ngoái, cung Thiên Bình năm 2018 gặp nhiều điều bất ngờ. Bạn cần phải bình tĩnh để biết mình nên làm gì, dù ở nơi làm việc hay trong cuộc sống. Bằng sự khôn ngoan và tự tin, hãy đẩy lùi những khó khăn để có một năm mới đầy ý nghĩa. 2. Tử vi cung Thiên Bình 2018 tình hình công việc. Tử vi 2018 của 12 cung hoàng đạo. Do sự ảnh hưởng của sao Thổ nên công việc xuất hiện một số trở ngại. Tình hình không mấy lạc quan, có nhiều thay đổi theo chiều hướng tiêu cực. Không những thế, sao Thổ còn ở lại khá lâu trong khu vực công việc, khiến Thiên Bình khó nắm bắt nguyên nhân của xu hướng này. Ngay cả khi bạn đang rất chăm chỉ, năng lượng tiêu cực của sao Thổ cũng ảnh hưởng sâu, đến nỗi đẩy bạn đến vũng lầy, khiến bạn khó tự mình cứu lấy mình. Do đó, nhiều kế hoạch làm việc bị chững lại, không thể hoàn thành. Thời điểm từ tháng 4 đến tháng 8, sao Thổ khiến sự nghiệp của bạn bị suy thoái. Những ai đang đi tìm việc mới cảm thấy đặc biệt khó khăn. Nhiều cơ hội bị bạn bỏ qua để tìm công việc tốt. Nhưng đến khi đi một vòng chỉ là sự chán nản, không phù hợp, nhưng cũng không thể quay lại cơ hội trước đó. Trong quá trình sao Thổ nghịch hành, nhiều Thiên Bình dù đã có công việc rất ổn định, song cảm thấy không hài lòng với vị trí và mức lương hiện tại. Và do đó bạn có ý tưởng muốn nghỉ việc. Áp lực này diễn ra khi bạn có tham vọng muốn thay đổi công việc. Tuy nhiên, đừng vội quyết định một cách mù quáng. Năm 2018 của Thiên Bình. Từ sau tháng 8 trở đi, công việc đã tốt trở lại. Việc kinh doanh đã tốt hơn lên. Nhưng trong thời gian này cần phải đầu tư vào con người và vật chất là tương đối lớn. Không nên quá chủ quan khi giao việc cho ai đó. Cần giám sát từng cá nhân cụ thể để tránh những sai lầm. Ngoài ra, bạn cần đầu tư thêm nhiều nguồn lực để tạo ra nhận thức tốt hơn về thương hiệu, chất lượng sản phẩm của mình. Vào tháng 12, việc kinh doanh sẽ khá tốt, hình ảnh của công ty rất lý tưởng. 3. Tử vi cung Thiên Bình 2018 tình hình học tập. Tiếp nối tử vi năm 2017 của cung hoàng đạo Thiên Bình cho thấy, năm 2018 của Thiên Bình,
Bạn gặp rất nhiều vấn đề trong việc học tập, đặc biệt là trong học kỳ đầu năm mới. Tinh thần học tập đi xuống và dễ chịu sự tác động của môi trường. Chẳng hạn như chuyển lớp, thay giáo viên, vân vân. Đôi khi bạn chỉ muốn lặng lẽ tập trung học tập, không muốn chịu tác động của bên ngoài. Nên những thay đổi này khiến bạn cảm thấy không thoải mái, quá trình học tập bị xáo trộn. Học kỳ này bạn cần phải điều chỉnh tâm trí, xác định mục tiêu học tập và nâng cao hiệu quả. Tử vi 2018 cung Thiên Bình từ thời điểm 22/9 đến 9 tháng 10. Tình hình học tập cải thiện dần dần. Chất lượng giấc ngủ được cải thiện. Trí nhớ đó mà cũng tốt, có lợi cho việc nâng cao hiệu quả học tập. Sao Thủy mang lại may mắn cho bạn nên mùa thu và đông, kết quả học tập cao hơn, tốt hơn lên. Năm nay tình hình học tập của Thiên Bình tốt hơn. Là một năm để cải thiện rõ năng lực, đặc biệt là sau khi bước vào học kỳ mùa thu. Nếu bạn có thể duy trì một trạng thái tĩnh lặng của tâm trí và tích hợp các lợi thế về kiến thức của bản thân, từng bước để vượt qua từng vấn đề, kết quả học tập sẽ nhảy vọt. Tất nhiên, nếu nền tảng của bạn không được tốt, không nên tạo sự căng thẳng cho bản thân, cố gắng cải thiện, bạn dần dần sẽ tiến bộ. 4. Tử vi cung Thiên Bình 2018 tình hình tài chính. Giải mã bí ẩn mật ngữ 12 chòm sao. Vào giữa tháng 2 đến đầu tháng 3, sao Kim rơi vào ngôi nhà thứ 5 của Thiên Bình, bạn trở nên mơ mộng hơn. Mặc dù trong tâm trí mong muốn có nhiều tiền bạc nhưng không có hành động thiết thực. Thêm vào đó, có nhiều cuộc tụ họp và các hoạt động vào đầu năm sẽ tốn kém rất nhiều tiền. Có những chi phí bất ngờ khác làm trầm trọng thêm tình hình khó khăn về tài chính. Tháng 4, sao Kim rơi vào ngôi nhà thứ 7 của bạn. Đây là khu vực tài chính mang lại may mắn cho Thiên Bình, cho dù công việc không thuận lợi. Nếu bạn có thể phân tích sự hợp lý của tình hình, nên nhờ bạn bè, mở rộng thêm các mối quan hệ, vừa giải thoát bản thân khỏi khó khăn, lại vừa thu những khoản tiền bất ngờ. Tuy nhiên, lần này trong các khía cạnh tài chính cần đặc biệt cẩn thận. Cố gắng tỉ mỉ và kiên nhẫn để làm rõ tình trạng tiền bạc của bản thân. Tháng 10 năm 2018 của Thiên Bình. Sao Kim nghịch hành nằm ở trong khu vực tài chính, khiến tình hình trở nên tiêu cực hơn bao giờ hết. Lần này có thể dẫn đến bị lỗ trong các khoản đầu tư, mua cổ phiếu. Tháng này tốt nhất không cố gắng kiếm tiền nhanh, cũng không bỏ tiền vào các cơ hội rủi ro cao, vì tiền sẽ một đi không trở lại. 2 tháng cuối cùng phải ngăn chặn tình trạng do dỉ tiền bạc. Không nên dễ dàng đứng ra bảo lãnh cho bạn bè và người thân vay tiền. Tránh gặp rắc rối không cần thiết. Không nên cho người khác mượn tiền, vì đến khi cần bạn sẽ chẳng thể lấy lại được. Phải học cách giữ tiền, không thể để chúng lãng phí một cách vô ích. 5. Tử vi cung Thiên Bình 2018 chuyện tình cảm. Bói tình yêu 12 cung Hoàng đạo. Nửa đầu tháng 3 đến tháng 4, Thiên Bình trở nên dễ cáu kỉnh hơn. Thời gian này hai bạn gặp vấn đề khi cảm thấy mất niềm tin ở nhau. Bạn cố gắng kiểm tra những cuộc nói chuyện, xem đối phương đang làm gì, với ai. Bạn có xu hướng thích xâm phạm tới sự riêng tư của người ấy. Điều này dẫn đến những mâu thuẫn và dần cảm thấy xa cách. Dù yêu, hai người vẫn phải để không gian riêng cho nhau. Không ai chấp nhận được sự nghi ngờ quá đáng đến vậy. Do đó, nếu bạn muốn tiếp tục duy trì mối quan hệ này, hãy cho tình yêu cơ hội để hít thở. Đừng chỉ vì không có cảm giác an toàn mà chiếm lấy không gian tự do của đối phương. Nếu muốn chia tay thì nên có thái độ dứt khoát, không lãng phí thời gian, công sức của nhau thêm nữa làm gì. Những cặp đôi đang kết hôn cũng trở nên rất nhạy cảm. Ban đầu, cả hai dễ dàng cho qua những cuộc cãi vã từ lớn tới nhỏ. Mâu thuẫn trong quá khứ cũng được dẹp bỏ, nhưng sau đó, quan hệ giữa hai bên đi vào bế tắc lúc nào không hay. Đây là nguyên nhân chính khiến cả hai buồn phiền. Điều quan trọng lúc này là tìm cách thoát khỏi bế tắc, giảm sự căng thẳng trong mối quan hệ. Nếu có thể, nên nhượng bộ hoặc làm điều gì đó để gợi nhớ về những điều tốt đẹp diễn ra giữa hai người. Chỉ có như thế thì những cơn giận sẽ tan biến đi ngay sau một đêm. Tử vi 2018 cung Thiên Bình trong thời gian cuối năm. Sao Kim hầu hết thời gian ở lại khu vực của Thiên Bình. Tình yêu của bạn dần dần ấm lại.
trạng thái cảm xúc tốt hơn và bạn cảm thấy mình đã thực sự trưởng thành hơn trong tình yêu. Hai người sẵn sàng vì lợi ích của nhau. Mối quan hệ hài hòa, có những đôi còn quyết định đi đến kết hôn. Đối với những ai đang độc thân, sự may mắn tập trung vào nửa năm sau. Đặc biệt trong tháng 8 và tháng 12 nhờ sao Kim mang lại cho bạn tính cách gần gũi, dễ chịu, bạn cũng chịu khó tiếp chuyện với mọi người, tăng thêm cơ hội cho những mối quan hệ mới. Tuy nhiên, để tiến tới hôn nhân, không nên vội vàng, mù quáng. Cả hai nên dành nhiều thời gian để tìm hiểu thêm về nhau trước khi quyết định. Đó vừa là trách nhiệm đối với bản thân mà còn là tôn trọng những cảm xúc của mình. 6. Tử vi cung Thiên Bình 2018 tình hình sức khỏe. Tháng 2 đến giữa tháng 3 năm nay, sao Hỏa ở vị trí tiền bạc khiến Thiên Bình trở nên mù quáng và bốc đồng. Đây là nguyên nhân khiến bạn thường xuyên cãi vã với mọi người xung quanh. Hầu hết thời gian bạn cảm thấy lo lắng, bồn chồn, ngoài ra dễ bị tai nạn, xảy ra tranh chấp dù bạn đã cố gắng để giữ bình tĩnh. Những ai đang trẻ nên hạn chế ra ngoài vì dễ có họa huyết quang. Năm 2018 của Thiên Bình, vào thời điểm tháng 7, 8, sao Kim nằm trong khu vực của sức khỏe. Và 2 tháng này có nhiều thời gian để tập trung chăm sóc sức khỏe cho bản thân. Trạng thái tinh thần tương đối ổn định, nên dù bên ngoài có bất cứ khó khăn nào bạn cũng không bị ảnh hưởng. Lúc này nếu bạn có bệnh, nên tập trung điều trị chắc chắn sẽ có hiệu quả tốt, tình hình sẽ được cải thiện rất nhiều. Nhưng hãy nhớ, thói quen tốt, một chế độ ăn uống cân bằng, tập thể dục thích hợp là cách tốt nhất để cải thiện tình trạng thể chất. Không nên áp dụng phương pháp điều trị khắc nghiệt để tránh các phản ứng phụ không cần thiết. Từ tháng 9 đến giữa tháng 10, vấn đề thực phẩm bắt đầu làm rối tâm trí của bạn. Thời gian này bạn rất tham ăn, hoàn toàn không thể chịu được sự cám dỗ của chúng, kết quả là bạn dễ bị tăng cân. Đối với ai đang gầy thì điều này rất tốt, nhưng với ai đang béo thì dễ bị thừa cân. Thiên Bình dễ gặp các vấn đề liên quan tới tiêu hóa. Vì thế phải đặc biệt chú ý tới vấn đề vệ sinh thực phẩm. Ngoài ra, nên kiểm soát việc sử dụng TV, điện thoại di động, máy tính để bảo vệ thị lực. Nếu nhìn vào màn hình quá lâu, sẽ khiến đôi mắt của bạn làm việc quá sức nên chú ý đến bảo vệ đôi mắt. Ngoài ra, tư thế ngồi cũng bị ảnh hưởng khi bạn ngồi một tư thế quá lâu. Dễ bị đau cột sống, thắt lưng, những bệnh liên quan tới cổ tử cung. Điều đáng nói là không nên nằm cả đêm để xem, chơi trên điện thoại di động, không chỉ ảnh hưởng đến tầm nhìn mà còn đến não và da của bạn. 7. Tử vi cung Thiên Bình năm 2018 theo từng tháng. Tháng 1, trong tháng đầu tiên của năm 2018, Thiên Bình nên cẩn thận trong quá trình mở rộng kinh doanh. Việc ra quyết định về công việc nên thận trọng, đừng quá tin vào kinh nghiệm của người khác. Tình hình tài chính lúc thăng lúc trầm. Mặc dù thu nhập ổn định, nhưng khía cạnh nào đó có chút bất lợi, tổng thu nhập không cao và có nguy cơ phá sản. Để duy trì chuyện tình cảm bền chặt, trong tháng này bạn nên dành thời gian tạo ra những điều lãng mạn hơn cho tình yêu của mình. Bạn cũng gặp chút vấn đề về sức khỏe. Cơ thể cảm thấy khó chịu, nếu có vấn đề nên điều trị kịp thời, tránh chậm trễ. Tháng 2, theo tử vi cung Thiên Bình 2018, Thiên Bình không đạt hiệu suất công việc trong tháng này. Vấn đề tiền bạc không thực sự lý tưởng, dễ bị lừa dối, thiệt hại về tiền bạc. Những vấn đề xảy ra nơi công sở là do liên quan đến lợi ích thiết yếu của từng cá nhân. Hãy để ý tới những người xung quanh, cẩn thận khi bị người xấu lừa gạt. Về mặt tình cảm, những người đàn ông thuộc cung Thiên Bình có vận đào hoa nở rộ. Nhưng với bất cứ ai cũng nên tìm hiểu kỹ càng, không theo đuổi một cách mù quáng. Tháng 3, Thiên Bình tháng này có thể sẽ gặp nhiều vấn đề trở ngại. Nhưng cần tránh thái độ cộc cằn, làm việc gì cũng phải từ tốn. Vấn đề tiền bạc càng ngày càng trở nên lý tưởng và bạn có thể đầu tư những khoản nhỏ nếu thích. Có thể xảy ra mâu thuẫn trong chuyện tình cảm. Chú ý đến giọng điệu của mình trong khi nói. Để có sự ổn định thì hai người nên chuyện trò nhiều hơn để thấu hiểu. Về sức khỏe, bạn không bị mắc bệnh gì nhưng dễ bị tai nạn nên cẩn thận trong việc di chuyển, đi lại. Tháng 4, tử vi 2018 cung Thiên Bình. Thu nhập ổn định nhưng lại có nhiều chi phí bất ngờ.
Vì thế, bạn nên lên kế hoạch cho việc tiêu dùng thông minh hơn. Việc gì cần chi, không nên chi đều được tính toán từ trước. Ngoài ra, bạn có thể tham gia đầu tư để tăng thu nhập. Về mặt tình cảm, Thiên Bình dễ khiến cho tình cảm lâu dài của mình trở nên mệt mỏi. Nên cố gắng tìm hiểu cảm xúc của đối phương thì bạn sẽ dễ xử lý vấn đề hơn. Khi đối mặt với sự lựa chọn cảm xúc cần phải suy nghĩ cẩn thận. Về vấn đề sức khỏe, nhớ để ý, quan tâm tới chế độ ăn uống. Không ăn quá nhiều. Nhớ ăn đúng bữa, đừng để lúc ăn quá nhiều, lúc quá ít vì để quên mất thời gian, giờ giấc. Tháng 5 năm 2018 của Thiên Bình. Mọi việc khá thuận lợi mặc dù bạn phải chịu áp lực nhỏ, nhưng sẽ nhanh chóng qua đi. Trong công việc, cố gắng bắt nhịp nhanh, dần dần cải thiện, không được thiếu kiên nhẫn hoặc quá vội vàng. Về mặt tài chính khá lý tưởng, nhưng chỉ nên đầu tư vừa phải, không quá tham lam. Tình cảm đôi lứa phát triển tốt đẹp, nhưng những ai đã có gia đình sẽ phải đối mặt với cám dỗ. Phải tự mình thoát ra, nếu không cám dỗ sẽ khiến bạn lạc lối. Tháng 6, Thiên Bình tháng này không nên vội vàng, mà hãy dừng lại để có thời gian suy nghĩ về định hướng tương lai của mình. Có thể nghe góp ý của những người xung quanh để cải thiện kế hoạch. Đặt ra một mục tiêu và phấn đấu để đạt được. Về tiền bạc không được tốt. Khi thu nhập vẫn đều đều nhưng chi lớn không thích hợp để đầu tư trong khoảng thời gian này. Những ai đang độc thân, có thể sẽ tìm được những giây phút lãng mạn bên một người mà bạn rất thích. Ai có chuyện tình cảm ổn định sẽ bắt đầu có những dự tính xa hơn. Hai bạn quan tâm và để ý tới cảm xúc của nhau hơn. Về mặt sức khỏe, những khó chịu về thể chất cần phải đi khám và điều trị. Đừng chủ quan vì những bệnh nhỏ nếu không để ý sẽ là nguyên nhân của những bệnh nặng hơn về sau. Tháng 7, năm nay bạn dành nhiều thời gian hơn cho việc tìm hiểu kiến thức liên quan tới công việc, để có thể phát triển sự nghiệp hơn trong tương lai. Vì thế, những khó khăn là điều không tránh khỏi. Miễn là bạn ở thế chủ động thì việc gì cũng có thể giải quyết được. Tháng này, bạn thường xuyên phải kiềm chế cảm xúc với các đồng nghiệp. Đừng nóng giận ảnh hưởng tới công việc về sau. Bạn rất dễ phá hỏng kế hoạch chi tiêu. Nhất là những người phụ nữ cung Thiên Bình rất dễ vung tiền mua sắm. Chọn mua những đồ không thực sự cần thiết. Tháng 8. Trong tháng 8 năm 2018 của Thiên Bình, công việc của cung Thiên Bình sẽ gặp nhiều sự phản kháng. Việc gì cũng cảm thấy rất khó quyết định. Tốt hơn hết là nên lắng nghe ý kiến của nhiều người, để đảm bảo có quyết định đúng, nếu không sự bốc đồng chính là nguyên nhân khiến công việc trì trệ. Tình hình tài chính không được tốt. Hầu hết những lời vay mượn không thực sự đáng tin, hãy cẩn thận vì có người mượn nhưng không trả. Chuyện tình cảm không thực sự lý tưởng, nhưng đừng khiến tâm trạng cả hai nặng nề. Vì sự gò bó mà bạn tạo ra nên thẳng thắn trò chuyện để tháo gỡ vấn đề. Nhớ cẩn thận về vấn đề an toàn giao thông. Không vượt qua đường khi đèn chưa chuyển xanh, lái xe phải đeo dây an toàn cẩn thận. Tháng 9, trong công việc bạn cảm nhận rõ sự đối kháng nhưng rất khó giải quyết. Song, bạn nên tự mình tìm cách tháo gỡ. Không nên chờ đợi cho đến khi cấp trên thúc giục mới vội vàng hoàn thành. Ngoài ra, nên biết ưu tiên việc gì quan trọng nên làm trước. Còn việc gì có thể để vào lúc khác, nếu không hiệu quả sẽ giảm đáng kể. Về mặt tài chính khá lý tưởng. Bạn có thể tìm hiểu thêm một số dự án đầu tư, nhưng nên cân nhắc tính phù hợp, không nên quá tham lam. Tháng 10, Thiên Bình trong tháng này đừng quá chú trọng vào phát triển nghề nghiệp. Vì thực tế là bạn không dễ dàng thay đổi chiến lược kinh doanh và cải thiện tình hình, nên dễ dẫn đến thất bại. Người làm công ăn lương đảm nhận nhiệm vụ khá nặng nề, nhưng không nên phàn nàn quá nhiều vì cũng chẳng ích gì mà còn ảnh hưởng tới công việc. Để đảm bảo sức khỏe, bạn nên chú ý đến việc đảm bảo thời gian nghỉ ngơi đầy đủ. Nếu không rất dễ dẫn đến tình trạng quá tải. Bạn có nhiều cảm xúc, muốn trao đổi ý kiến với người yêu nhưng không được như mong đợi, thậm chí là cảm thấy xa lánh. Tháng 11, tình hình công việc của bạn trong tháng này khá trơn tru. Bạn tập trung hơn cho những việc cần thiết nên cơ bản mọi thứ suôn sẻ. Có thêm tiền bạc, nhưng lại tốn nhiều tiền chi tiêu, vì thế nên cố gắng để tránh tiêu tiền một cách bốc đồng. Đầu tư vào lúc này có khả năng cao thu được lợi nhuận.
nhưng không nên dùng tiền tiết kiệm để đầu tư. Về mặt tình cảm, bạn nên chú ý hơn đến những thay đổi tâm lý của nhau. Có như thế mới mang lại cảm giác tin tưởng cho đối phương. Về sức khỏe, nên chú ý hơn đến tình trạng thể chất của các thành viên trong gia đình. Đặc biệt là người cao tuổi và trẻ em. Nếu mắc bệnh thì nên nhanh chóng khám chữa, đi bệnh viện, không nên để quá lâu. Tháng 12, tử vi 2018 cung Thiên Bình. Trong tháng cuối cùng của năm 2018, công việc của bạn khá suôn sẻ. Không có điều gì cản trở nhưng nên kiệm lời, khiêm tốn, tránh gây mâu thuẫn với mọi người. Tình hình tài chính khá ổn. Nếu đầu tư có thể mang lại lợi nhuận nhỏ nhưng rất khó để có thể thu lợi lớn. Những người độc thân có cơ hội cao tìm được người tâm đầu ý hợp. Có người khác giới làm bạn cảm thấy bị ấn tượng. Tuy nhiên cứ từ tốn, vì việc gì đến rồi sẽ đến, không nên vội vã. Ngoài tử vi năm, tử vi tháng, tử vi tuần của 12 cung hoàng đạo, mạng y tế liên tục cập nhật nội dung tử vi hàng ngày 12 cung hoàng đạo chi tiết, nhằm mang tới những thông tin và gợi ý hữu ích giúp bạn làm chủ mọi tình huống trong cuộc sống. Nguồn: Lịch ngày tốt. Nội dung bài viết đến đây là kết thúc. Nếu bạn có thắc mắc, câu hỏi gì xin hãy chia sẻ bình luận bên dưới bài viết này. Mời bạn hãy đăng ký kênh Mạng Y Tế, chia sẻ bài viết này tới bạn bè và theo dõi thêm những audio tiếp theo. Hy vọng bài viết này sẽ đem lại cho bạn nhiều điều bổ ích. Chúc bạn luôn mạnh khỏe.